Đảm bảo, khai thác đồng bộ với, cầu Nhân Trạch trên đoạn Đồng Nai, thì, Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tiến độ thi công, 5 gói tàu xây lắp trên địa bàn vành đai 3 ở thành phố Thủ Đức. Với mục tiêu cụ thể là 30 tháng 4 năm 2025 thì sẽ hoàn tất cái việc, đấu nối giữa cây cầu Nhân Trạch và cái nút giao giữa gói tàu số 1 với cái đường cao tốc Long Thành Dầu Giây để đảm bảo chúng ta có thể đi từ Nhân Trạch sang đường cao tốc. Mục tiêu thứ hai là cuối năm nay chúng ta sẽ thông xe được 14,7 km đường trên cao từ cầu Nhân Trạch đi đến nút giao Tân Vạn. Như vậy thì đến cuối năm 2025 chúng ta có thể đi một cái tuyến thông suốt những cái km đầu tiên của vành đai 3 là từ Đồng Nai sang cầu Nhân Trạch đến nút giao Tân Vạn. Nên hiện tại liên doanh nhà thầu đang tập trung triển khai thi công rất nhiều mũi trên cái phần cầu cạn này để kịp thông xe 31 tháng 12. Còn phần đường song hành thì theo tiến độ là 30 tháng 6 thì nhà thầu cũng đang triển khai các mũi thi công và cam kết sẽ đảm bảo cái tiến độ hoàn thành dự án.